Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập trước, sau khi Thôi Đông Sơn ăn một ấn vào đầu thì đã mất đi trí giác. Trong thời khắc Trần Bình An ra tay dứt điểm thì đã bị ngăn lại. Người đến chính là Văn Thánh và chỗ dựa cho Trần Bình An cũng đồng thời xuất hiện. Vậy là kiếm tỷ đã gặp lại chủ nhân của mình sớm hơn so với dự định rất nhiều. Không khí tạm thời lắng xuống sau kẻ chủ mưu toàn bộ sự kiện lần này vẫn còn chưa tỉnh lại. Thế nên, sau khi biết được nữ quỷ áo trắng cực kỳ xinh đẹp mới xuất hiện này thuộc phe của mình, thì Lý Bảo Bình lập tức lên tiếng làm quen ngay. Thanh âm trong trẻo của cô bé vang lên nói: tỷ tỷ thật là xinh đẹp. Để đáp lại thiện ý của tiểu cô nương, kiếm tỷ cũng tươi cười đáp: đúng vậy, xinh đẹp hơn ngươi nhiều. Tỷ số, kiếm tỷ 1, Lý Bảo Bình không. Nghe một lời này, Lý Bảo Bình tạm thời bị mất khả năng nói chuyện do bị bất ngờ trước câu trả lời của kiếm tỷ. Tiểu cô nương tạm thời có chút nhụt chí, nhưng nàng là ai chứ? Nàng chính là Lý Bảo Bình. Rất nhanh sau đó, ý chí chiến đấu của tiểu cô nương lại sụp sôi. Tiểu Bảo Bình nhân lúc không ai để ý đến mình, đã lén lút vòng từ phía sau sang bên tay phải của kiếm tỷ. Sau đó, nàng hết nhìn ngắm xiêm y, lại ngó nghiêng chiếc lá sen khổng lồ kia. Lý Bảo Bình cảm thấy tất cả thật sự rất đẹp mắt, càng nhìn càng thấy đẹp. Lúc này, Lão Tú Tài nhìn về phía Thôi Sàm, vừa thẹn quá hóa giận vừa nói: ngươi không phải tự nhận mình rất thông minh sao? Vậy giờ hai thầy trò ta cùng phục ván cờ này xem. Ngươi có từng nghĩ tới vì sao văn tự ta dùng để phong ấn cảnh giới của ngươi đột nhiên bị phá vỡ? Sau đó, ngươi mới có cơ hội tháo gỡ phong ấn trong thân hồn. Cuối cùng thì lực lượng thoát ra lại vừa đủ để triệt tiêu kiếm khí của Trần Bình An phát ra không? Ngươi có nghĩ tới kết cục là ngươi suýt chút nữa bị Trần Bình An kết liễu, còn hắn thì bị ngươi trọng thương không? Thiếu niên Thôi Sàm sắc mặt thay đổi liên tục, cuối cùng bĩu môi để vẻ bất cần rồi đáp: chẳng qua là có vị thánh nhân nào đó của Nho gia nhúng tay vào chứ gì. Ngay cả Tề Tịnh Xuân còn cam tâm tình nguyện bước vào tử cục, khoanh tay trụ chớt, thì Thôi Sàm ta bị tính kế một lần cũng có sao đâu. Ý tứ trong lời nói của Thôi Đông Sơn là muốn đổ toàn bộ sự trùng hợp mà Văn Thánh vừa nói đến ở tên kia lên đầu Á Thánh, mục đích là muốn chống chế lại rằng bản thân Thôi Sàm cũng chỉ là chẳng may bị rơi vào mưu kế của một vị thánh nhân, cùng lắm là ngòm củ tỏi giống như Tề Tịnh Xuân mà thôi, chứ tuyệt đối không phải là mưu kế của Thôi Sàm bị Trần Bình An nhìn thấu. Đến cuối cùng còn bị một kẻ quê mùa đấm cho phải gọi phụ huynh ra cứu, như thế thì quá là mất mặt. Có thể nói việc giảng đạo lý cho Thôi Đông Sơn vào lúc này đúng là giống như nước đổ đầu vịt, tốt nhất vẫn nên dùng nắm đấm để thuyết phục thì sẽ vừa nhanh vừa đỡ tốn sức. Trong lúc hai sư đồ nhà Văn Thánh đang nói chuyện thì Trần Bình An lại đăm chiêu suy nghĩ. Sau khi quan sát thì dường như hắn cũng đã nảy số ra được chút gì đó, nhưng vẫn không dám tin. Hắn nuốt một ngụm nước miếng rồi nhỏ giọng hỏi vị nữ tử cao lớn: vị lão tiên sinh này là tiên sinh của Tề tiên sinh sao? Là cái vị Văn Thánh gì đó sao? Là Nho gia thánh nhân à? Kiếm tỷ cũng nhẹ nhàng đáp lại: đúng là như vậy. Nói rồi, nàng hướng ánh mắt về phía hai thầy trò nhà Lão Tú Tài mà lên tiếng cắt ngang: nói chuyện phiếm xong rồi chứ? Lão nhân thở dài một tiếng, thoáng thấy ánh mắt của vị nữ tử kia đang nhìn về phía mình, lão đành phải vừa lẩm bẩm lầu bầu, vừa tháo bọc hành lý sau lưng xuống. Sau đó, lão lấy ra một cuốn trục, tiếp đó nhẹ nhàng tháo sợi dây bông đang buộc chặt cuốn trục ra. Chứng kiến một màn này, Trần Bình An đứng bên cạnh hoàn toàn mù tịt, không hiểu chuyện gì đang xảy ra. Đúng lúc ấy, kiếm tỷ đi bên cạnh Trần Bình An, nàng mỉm cười nói: chút nữa ngươi có thể xuất kiếm 3 lần. Sau đó, nàng nheo mắt nhìn về bầu trời phía ngoài lá sen, chậm rãi nói tiếp: lát nữa ta sẽ khôi phục chân thân, ngươi không cần phải lấy làm lạ. Trần Bình An cũng đã nắm bắt được một chút manh mối, hắn cẩn thận từng ly từng tí hỏi thêm một câu: nếu đã là lão sư của Tề tiên sinh, vậy thì chúng ta có thể thôi không đánh nhau nữa được không? Kiếm tỷ lắc đầu nói: vì Tề tiên sinh, trận chiến này ngươi nhất định phải đánh. Nghe vậy, Trần Bình An gãi đầu rồi quả quyết lên tiếng: mặc dù ta không hiểu rõ tại sao, nhưng nếu đã có liên quan đến Tề tiên sinh và tỷ đã nói như vậy thì ta tin tỷ. Sau đó, thiếu niên dừng lại một chút, ánh mắt trở nên kiên định, hắn nhìn chăm chăm vào kiếm tỷ, thản nhiên nói tiếp: đánh thì đánh. Lúc này thì cuốn họa trục đã được Lão Tú Tài mở ra hoàn toàn, như chỉ đợi có vậy, lão nhân quát nhẹ một tiếng: thu. Thế là ngay trước mắt của Lý Bảo Bình và Thôi Đông Sơn, ba người Trần Bình An, kiếm tỷ và Văn Thánh đột nhiên biến mất. Khi Trần Bình An mở mắt ra, ở bên cạnh hắn chỉ có duy nhất kiếm tỷ, cảnh vật xung quanh cũng hoàn toàn lạ lẫm. Nàng quay đầu lại, mỉm cười hỏi: đi quãng đường xa như vậy, có mệt hay không? Trần Bình An nghiêm túc suy nghĩ một chút rồi trả lời: mệt thì có, nhưng chưa đến mức không thể chịu nổi. So với hồi nhỏ lên núi hái thuốc đốt than, thực ra hiện tại còn nhẹ nhàng hơn một chút, chỉ là gặp phải quá nhiều người và sự việc kỳ quái khiến ta khó có thể yên tâm đi ngủ. Nói đến đây, hắn lại quay đầu vui vẻ nói thêm: nhưng mà vừa rồi đánh một giấc xong lại cảm thấy rất an tâm. Trước kia ở tiểu trấn tuy nghèo nhưng mỗi ngày cứ đặt đầu xuống là ngủ được ngay. Bây giờ bồi tiếp bọn Bảo Bình đi xa, ta không dám như vậy nữa, chỉ sợ xảy ra chuyện gì ngoài ý muốn. Kiếm tỷ khẽ nhướng mày, nàng nghi vấn hỏi: vậy chẳng lẽ không có lời oán giận nào sao? Trần Bình An suy nghĩ một lát rồi bắt chước thần tiên tỷ tỷ bên cạnh, hai tay chống lên lan can, lắc lư hai chân nhìn về phía phương gia, nhẹ giọng tâm sự: cũng có chứ. Ví dụ như nữ tử tên Chu Lập đó, tại sao lại có thể xấu xa đến vậy? Hay như nữ quỷ mặc áo cưới kia, chỉ vì cảm thấy người đàn ông mình yêu không yêu mình mà hại vô số thư sinh qua đường.
Nếu lúc đó không phải vì bọn Bảo Bình đang ở bên cạnh, ta đã sớm dùng kiếm khí hạ sát nàng ta rồi. Những chuyện khác thì cũng không hẳn là oán giận, nhưng vẫn có chút phiền lòng, chẳng hạn như Lý Huệ đọc sách không bao giờ thực sự chăm chú, khuyên thế nào cũng không nghe, thật chẳng hiểu sao ngày trước Tề tiên sinh có thể chịu đựng được mà không đánh tiểu tử này. Gần đây nhất là lần Lâm Thủ Nhất nổi giận. Thực ra ta thấy rất chột dạ. Tuy nói chủ yếu vì tốt cho việc tu hành của cậu ấy, nhưng ta vẫn có tư tâm, bởi vì có người nói với ta rằng cầu trường sinh của ta đã gãy, đời này có lẽ không thể tu hành được nữa. Thế nhưng ta không muốn từ bỏ. Thứ nhất là ta đã hứa với thần tiên tỷ tỷ rằng sau này sẽ trở thành tiên nhân bay đi bay lại. Thứ hai là bản thân ta cũng rất ngưỡng mộ bọn A Lương, giống như Lý Huệ đã nói đấy, dẫm lên một thanh kiếm rồi vút một cái là bay đi nơi mình muốn, oai phong biết bao nhiêu, ta đương nhiên cũng muốn chứ. Vị nữ tử cao lớn yên lặng lắng nghe những lời tâm sự của thiếu niên, rồi nàng trêu ghẹo. Ái chà chà, Tiểu Bình An cũng đã biết cân nhắc chuyện cho bản thân mình rồi sao? Thiếu niên nheo mắt cố nhìn về phía xa, cười nói, đương nhiên rồi, từ sau khi cha mẹ qua đời, ta vẫn luôn phải tự lo cho mình, muốn lo cho người khác cũng rất khó, nhưng mà thực ra, kể từ khi gặp được mọi người, ta mới biến thành thế này. Nào là đánh nhau với người ta, mua núi, mua cửa hàng, học chữ, đóng dương sách nhỏ, luyện quyền, dùng tiền mua sách, chọn lộ trình, mài đao, chăm sóc lửa, ngày nào cũng bận rộn, nhưng ta không hề hối hận, trái lại còn rất vui vẻ. Sau đó Trần Bình An lẩm bẩm, chỉ là có chút nhớ bọn họ, không biết giờ họ sống có tốt không. Thiếu niên thực ra vẫn luôn tưởng niệm đến cha mẹ đã khuất của mình. Cuối cùng, bằng một thái độ vô cùng kiên định, Trần Bình An quả quyết nói, thần tiên tỷ tỷ, tỷ yên tâm, những chuyện ta đã hứa với tỷ, ta nhất định sẽ cố gắng làm được. Cũng đồng thời diễn ra trong thời điểm này là lão tú tài đang nhăn mặt đứng trước một tiểu kết giới. Dĩ nhiên là bên trong kết giới đó là Trần Bình An và Kiếm tỷ. Đã chờ được một thời gian khá lâu, kiên nhẫn của lão tú tài cũng đã hết. Thế là lão nhân lại một lần nữa gõ vào kết giới như gõ cửa, sau đó sốt ruột chờ phản hồi từ bên trong. Lần này thì sự kiên nhẫn của Văn Thánh đã có được hồi báo, Trần Bình An cùng Kiếm tỷ đã đi ra, chính thức đối chiến với thánh nhân thứ tư của Văn Miếu. Đầu tiên, Kiếm tỷ chủ động giới thiệu nơi đây cho Trần Bình An, nàng nói, đây là ở bên trong Sơn Hà Quyển, cũng đồng thời nằm trong ý thức của Văn Thánh. Nói ra thì tương đối rắc rối phức tạp, ngươi chỉ cần biết rằng khi xuất kiếm ở đây, cả ta và chủ nhân đều không cần lo lắng về hậu quả để lại sau này. Đây cũng là một trong những nguyên nhân ta đáp ứng lão đầu tử kia, nếu không thì lúc đó chúng ta đã đánh nhau ngay trên sườn núi bên bờ sông lớn rồi. Sau đó, nàng lại nghiêm túc giải thích, còn có một nguyên nhân quan trọng hơn nữa, đó là việc Văn Thành hứa hẹn nếu chúng ta giao chiến tại nơi này sẽ dành cho ngươi một đãi ngộ đặc biệt. Trần Bình An kinh ngạc đến tột độ, hắn lắp bắp hỏi, đãi ngộ gì? Nàng nhìn sâu vào đôi mắt của thiếu niên rồi đáp, tại nơi này, khi ngươi xuất kiếm, ngươi sẽ sở hữu tu vi tương đương với một luyện khí sĩ 10 cảnh, hoặc nói dễ hiểu là tu vi nguyên anh cảnh đó các bạn. Đương nhiên, đây chỉ là giả tượng, nhưng lại là một giả tượng cực kỳ chân thực. Ta hy vọng sau khi ngươi đặt mình vào trạng thái đó, có thể cẩn thận trải nghiệm cảm giác này. Tuy nhiên, đối với việc tu hành sau này của ngươi, nó chẳng có tác dụng gì cả. Nói xong, chính nàng cũng phải bật cười vì sự mâu thuẫn của mình. Nàng hóm hỉnh cất tiếng, được rồi, ta chỉ muốn ngươi hiểu một điều, đừng chỉ mải mê luyện quyền, nhất là đừng lúc nào cũng nghĩ luyện quyền chỉ để giữ mạng. Nếu chí hướng chỉ nhỏ bé như vậy thì thật chẳng có tiền đồ chút nào. Ngươi phải nghĩ xem, ngươi là ai chứ? Trần Bình An ngơ ngác và trả lời một cách không chắc chắn, ta là Trần Bình An. Câu trả lời này tuy có phần ngây ngô, nhưng thực tế thì ngoài cái tên Trần Bình An ra, hắn còn có thể là ai khác được nữa chứ? Nàng cúi người xuống, xoa đầu thiếu niên, ngoài là Trần Bình An, ngươi còn là chủ nhân của ta cơ mà. Thiếu niên nghe vậy thì có chút thẹn thùng. Lúc này, trên đỉnh núi cao, có giọng lão nhân tức giận vang lên. Được rồi đấy, lúc trước thì vội vàng hấp tấp, giờ lại không vội nữa sao? Kiếm Linh hít một hơi thật sâu, chỉ tay về phía ngọn núi xa xăm kia rồi nói, đó là ngọn núi cao nhất trong 5 ngọn núi lớn của Trung Thổ Thần Châu. Trần Bình An khẽ gật đầu, ánh mắt nàng nhìn về phía dãy núi trùng điệp trở nên rực cháy. Nàng hỏi, vậy nếu như những ngọn núi kia cản trở đại đạo của ngươi sẽ làm thế nào? Trần Bình An nhẹ giọng đáp, ta sẽ leo qua. Kiếm tỷ lại cảm thấy thú vị vì giống như dự đoán của nàng, nhưng nàng không hề nổi giận mà hỏi tiếp, nhưng nếu trong tay ngươi có kiếm thì sao? Trần Bình An nhớ lại những lúc mình cầm đao bổ củi để mở đường rừng, hắn không ngần ngại đáp, khai sơn mà đi. Đến đây thì cũng hết tập 14 Kiếm La 3D. Nếu tò mò những diễn biến hấp dẫn tiếp theo, đừng quên ấn đăng ký kênh YouTube Review 5 phút để cập nhật thông tin nhanh nhất các bạn nhé. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.